Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa hè của các bé hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món ăn vặt siêu ngon, siêu dễ để làm cho các con, các cháu của mình. Với cách pha bột sao cho bánh đảm bảo vỏ giòn, dẻo ruột để nguội vẫn ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh bắp chiên giòn hôm nay, trước tiên mình cần có 150g bắp ngọt. Cho bắp vào cối xay sinh tố, sau đó thêm vào 150ml sữa loại không đường. Sữa và bắp kết hợp lại, cho ra hương vị bánh vô cùng thơm ngon và đặc biệt. Xay nhuyễn hỗn hợp bắp và sữa xong, mình sẽ lọc qua rây để lấy nước. Phần xác thì mình bỏ. Hỗn hợp sữa và bắp sau khi lọc xong, mình sẽ cân là 180g. Nếu thiếu, cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm một ít sữa. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường cát. Để cho bánh được béo ngon hơn, Hana sử dụng thêm 1 muỗng canh nước cốt dừa. Cho hỗn hợp lên bếp, khuấy ở lửa vừa cho tới khi đường tan và hỗn hợp đạt nhiệt độ khoảng 60 tới 65 độ C thì mình tắt bếp. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đun sữa sôi, vì sữa sôi sẽ kết tủa lại, bột nhìn không được mịn màng. Bột thì Hana sử dụng 200g bột nếp. Bột nếp giúp cho bánh được mềm dẻo. 20g bột năng. Bột năng giúp bánh có độ dai nhẹ. Và 20g tinh bột bắp. Tinh bột bắp giúp vỏ bánh mau cứng và có màu vàng đẹp. Và 3g bột nở. Rây đều hỗn hợp bột vào tô. Cho từ từ hỗn hợp sữa ấm này vào bột và trộn đều lên. Đừng đổ vào một lần, kẻo bột bị nhão. Sau đó mình sẽ dùng tay nhồi thành một khối. Cô bác, anh chị và các bạn đừng nhồi lâu quá. Chỉ cần nhồi cho tới khi bột thành một khối và không dính tay là được. Nếu mà mình nhồi lâu thì khối bột có thể bị lì. Khi chiên bánh có thể bị cứng, không còn độ xốp dẻo. Nếu bột vẫn còn khô thì mình thêm từ từ nước nóng vào và nhồi tiếp. Bột đạt là khối bột dẻo mịn, không cứng cũng không nhão. Bột có thể vo viên ấn dẹp không bị nứt là đạt. Dùng màng bọc thực phẩm bọc tô bột lại và để nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở. Sau 15 phút, nhồi sơ bột lại và lăn dài, chia thành những phần bằng nhau. Đối với những viên bánh này, mỗi phần Hana chia khoảng 15g hoặc lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Phần bột nào chưa làm tới, mình cũng nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô.
Lấy từng viên bột ra, mình sẽ lăn dài có kích thước khoảng 10 cm và áo đều bên ngoài một lớp mè trắng giúp cho bánh được thơm ngon hơn. Cho dầu vào chảo khoảng 1 cm, sau đó đun nóng dầu lên. Nhiệt độ chiên thích hợp từ 150 tới 160 độ C. Khi xếp bánh vào chảo, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ chừa khoảng cách để bánh nở. Chiên bánh ở lửa vừa, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng đũa trở đều mặt bánh. Khi bánh đã nở và vàng thì mình vớt bánh ra ngay, không nên chiên thêm nhiều, vì chiên nhiều bánh sẽ mất độ ẩm bên trong. Cũng đừng chiên lửa quá nhỏ, vì nếu chiên lửa nhỏ, hơi nước bên trong bột nếp sẽ thoát ra, bánh bị sấy khô thay vì được làm chín. Kết quả là lớp vỏ bánh dày lên và cứng giống như bánh quy, thay vì giòn dẻo. Hoặc nếu thích bánh có độ giòn rôm rớp thì mình chiên bánh hơi sậm màu một xíu. Và đây là thành phẩm bánh của Hana vừa chiên xong. Lớp vỏ bên ngoài vàng ươm, hương vị me, sữa, bắp hòa quyện với nhau, khi ăn vào mang một cảm giác rất là đặc biệt, vừa ngon vừa lạ. Phần bánh bên trong thì dẻo mềm, bên ngoài thì giòn giòn dai dai. Với những nguyên liệu đơn giản, rẻ tiền và dễ tìm, bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể làm cùng các con các cháu của mình, tạo cho các bé niềm vui nho nhỏ vào mùa hè. Ngoài vị dai dai dẻo dẻo của bánh, cô bác anh chị và các bạn còn thưởng thức được một món bánh giòn tan, không phải giòn cứng. Đây là một món rất là đáng để thử cùng các con các cháu vào mùa hè 2026 năm nay. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.